Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại video tô màu của mình. Hôm nay chúng ta cùng tô màu về một cây mít nha các bạn. Và bây giờ hãy cùng mình đi tô màu. Mình sẽ giới thiệu qua về quả mít nha các bạn. Mít là thực vật ăn quả mọc phổ biến ở vùng Đông Nam Á và Brazil. Mít thuộc họ dâu tằm và được cho là có nguồn gốc từ Ấn Độ. Quả mít là loại quả quốc gia của Bangladesh. Vậy bây giờ mình sẽ tô những chiếc lá mít nha các bạn. Và lá mít thì cũng thuộc dạng khá là to nha các bạn. Và mít có rất nhiều công dụng. Khi chín thì chúng ta có thể ăn được luôn, hoặc là chúng ta có thể làm mít sấy nha các bạn. Và theo như mình biết thì cũng có khá nhiều loại mít, như mít tố nữ, mít mật, mít Thái và